luôn nghĩ là nhà máy phát điện của mình luôn luôn sẽ có những cái yếu tố rủi ro mà có thể xảy ra những cái lỗi từ đầu. 계획된 셧다운이 전에 계획되지 않은 고장으로 인한 셧다운도 얼마든지 발생할 수 있습니다. Thế nên là nó sẽ có những cái lỗi trước khi mà mình shut down, trước khi mình dừng, thì lúc nào mình cũng phải kiểm tra để phát hiện cái lỗi đó. 그리고 통상적으로 계획된 셧다운보다 계획되지 않은 셧다운은 그 기간이 훨씬 더 길게 마련됩니다. Thường là những cái thời mình dự định về cái khoảng thời gian để dự định khi khoảng thời gian mình dự định để dừng máy móc và dừng nhà máy để tu sửa ấy, thì cũng sẽ có những cái lỗi dẫn đến là việc sẽ bị dừng máy móc ở giữa. 왜냐하면 계획된 셧다운은 자재와 장비 구속이 준비되어 있는 반면 예정되지 않은 급격한 셧다운은 이런 자재 장비 인력 조달 시간이 걸리기 때문에 더 길어지는 거죠. Và cái việc sửa chữa trong cái thời kỳ mà không phải thời kỳ shutdown, thời kỳ dừng dự kiến của mình ý, thì bao giờ nó cũng sẽ mất nhiều thời gian hơn, bởi vì khi mà mình dừng dự kiến là mình đã có chuẩn bị nhân lực và nguyên vật liệu rồi, nhưng mà trong cái lúc mà mình sẽ phải dừng đột ngột ý, thì mình sẽ mất nhiều thời gian hơn để chuẩn bị phụ tùng và nguyên vật liệu để sửa chữa. 그 다음에 플랜트 운전 시간 EOH에 대한 얘기를 할 건데요. 플랜트 운전 시간 EOH. EOH. 네, 이렇게 하세요 일단. EOH. 이 영어 EOH. thời gian tôi biết là 2 năm EOH. EOH 플랜트 운전 시간. Là cái thời gian vận hành của cái nhà máy phát điện ấy. 플랜트를 10만 시간 운전하고 만 시간 운전하고 뭘 정비하고 3만 시간, 5만 시간, 10만 시간 하고 뭘 정비하고 이렇게 이제 스케줄이 있단 말이죠. Thường bao giờ một nhà máy cũng sẽ có một cái kế hoạch để mà bảo hành bảo trì, ví dụ như là vận hành 10.000 giờ thì bảo hành bảo trì cái gì, bảo dưỡng bảo trì cái gì, hay là vận hành 20.000 giờ hay 50.000 giờ sẽ phải bảo dưỡng bảo trì cái gì, đúng không ạ? 근데 이 운전 시간이 단순하게 물리적인 시간을 얘기하는 게 아니고요. Cái thời gian này không phải chỉ là thời gian lý không. Equivalent operation hour라 그래서 환산 시간을 씁니다. 환산 시간. Nó sẽ là thời gian biến đổi chứ không phải chỉ có tính là thời gian vật lý không. Equivalent 뭐라고 얘기할까? 환산 동등한 어떻게 설명할까? 환산 시간이라는 개념이 어떻게 나오는지를 Thầy 설명드리겠습니다. sẽ cho mình biết cách tính thời gian hoán đổi là như thế nào. 일단 EOH라는 거는 Nó sẽ là EOH là thời gian hoán đổi ạ. 실제 시간 더하기 Là thời gian thực cộng với 조정 시간을 쓰는데요. thời gian chuyển đổi. 조정 시간이란 거는 cái cách tính ạ. Ở cái công thức là TIOH bằng TACT cộng với NS nhân với TS. 물리적인 시간 더하기 Sẽ bằng là số giờ vận hành trên thực tế ấy, là cái T ACT là cái thời gian vận hành thực tế. 운전 조건에 따른 페널티 시간이 더해집니다. Nhân bằng 페널티. là nó sẽ là cái NS là số lần khởi động, không phân biệt khởi động nóng hay là khởi động nguội, tức là tổng số lần khởi động nhân với cả TS là cái số giờ vận hành bổ sung được tính cho mỗi lần khởi động. 계획되지 않은 스탑이 생기면 매번 20에서 30시간의 페널티 시간을 부여하고요. Thì là cái thời gian mà mỗi lần khởi động sẽ phát
sinh một cái hệ số phạt ấy. Hệ số phạt này thì mỗi lần khởi động của mình tương đương với khoảng 20 cho đến 30 giờ là cái hệ số phạt. 거기에다가 횟수를 곱합니다. Thì mình sẽ nhân với cái số lần mà mình khởi động lại cái máy thì nó sẽ ra được là TIOH là cái thời gian tương đương, số giờ vận hành tương đương. 예를 들어서 우리가 5만 시간에 어떤 정비를 해야 되는데 Thì tức là ví dụ như là có một mình đang để kế hoạch là 50.000 giờ mình sẽ bảo trì đi ạ. 이 플랜트가 계획되지 않은 스탑이 예를 들면 10번을 발생을 했어요. Thì cái 50.000 giờ này mình sẽ phải tính là ví dụ như là cái số lần mình dừng máy móc và mình phải khởi động lại không theo kế hoạch là khoảng 10 lần đi ạ. 거기다가 페널티 시간을 더하는 거죠. Thì lúc này mình phải nhân với cái hệ số phạt. 그래서 예를 들어서 플랜트가 4만 5천 시간을 운전을 했는데 Ví dụ như là nhà máy của mình mới vận hành khoảng 45.000 giờ thôi. Cái máy móc của mình mới vận hành khoảng 45.000 giờ. 횟수를 곱한 페널티 시간이 5천이 있다면 Nhưng mà mình lại có một cái số giờ phạt là 5.000 giờ nữa. 물리적인 시간이 5만 시간이 되지 않았더라도 5만 시간에 해당하는 경비를 하는 게 EOH의 개념입니다. Thế thì tức là cái EOH là cái thời gian tương đương này, thời gian mình hoán đổi này, thì kể cả thời gian vận hành thực của mình là không đến 50.000 giờ nữa, bởi mình mới có vận hành 45.000 giờ thôi, nhưng mà mình lại bị phạt thêm là 5.000 giờ bởi vì là ví dụ số lần tắt máy và khởi động lại của mình làm cho số lần phạt là 5.000 giờ, thì cộng lại nó sẽ thành 50.000 giờ, thì lúc đấy mình vẫn phải bảo trì bảo dưỡng dù mình chưa vận hành đúng chính xác thời gian thực là 50.000 giờ. 그리고 기타로 고려해야 될 요소들은요. Và những cái yếu tố mình cần phải để ý thêm nữa là như ở trên bảng này có. 좀 읽을게요. 터빈 디자인, Ví dụ như là 운전 thiết 조건, kế của tua bin này, rồi 정비, chế độ 정비 중 발생한 이상 상황, rồi những cái điều những cái bất thường xảy ra trong quá trình mà mình bảo trì bảo dưỡng, 기계의 변형 상태, rồi cái độ biến dạng của máy, 바닥의 변형 상태, rồi độ biến dạng của mặt đất, của cái nền. 이런 점들을 반영해서 이게 기계의 성능에 나쁜 영향을 미칠 수 있다고 판단될 경우 EOH에 더해집니다. Và những cái yếu tố này khi mình phán xét là mình coi khi mà mình phát hiện ra được là những cái yếu tố như trên bảng này nó có làm ảnh hưởng đến việc vận hành cái máy của mình thì nó cũng thêm vào cái thời gian EOS là cái thời gian hoán đổi của rồi. 그래서 기계의 정비 시간은 물리적으로 흐르는 시간에서 거꾸로 얘기해서 계획되지 않고 쉬었다고 수익에 부합되지 않은 여러 가지 악영향을 끼치는 요소들을 더해서 그만큼 뺀다. 즉 그만큼 앞당겨서 정비를 시행하는 개념입니다. Thế là cái thời gian hoán đổi ở cái phần EOS là cái thời gian là mình sẽ phải tính bằng cái thời gian mình vận hành thực tế cộng với những cái chỉ số phạt, ví dụ như chỉ số phạt cho mình tắt máy và khởi động lại, rồi những cả các yếu tố bên ngoài nữa là những yếu tố ví dụ như thiết kế bị lắp đặt bị sai hoặc là những cái yếu tố môi trường gây ảnh hưởng đến máy ấy, thì cái thời gian thực tế mà mình phải bảo dưỡng của nó thì sẽ ngắn hơn rất là nhiều so với cái thời gian dự định là ví dụ như 50.000 giờ thì có thể là 50.000 giờ mình đã phải bảo trì bảo dưỡng rồi. 중간 부분은 건너뛰고 뒤에 중요한 표들을 보면서 이제 그 얘기를 마칠 건데요. Thì thầy sẽ bỏ qua cái phần mà không quan trọng lắm có trên tài liệu rồi. 보셔서 요거를 짚고 넘어가요. 아까 1단계, 2단계, 3단계를 얘기할 때 Vừa nãy thì thầy có nói ra cái cấp của bảo dưỡng rồi đúng không? 1, 2, 3.
초기 정비는 25,000 EOH 안에 시행한다. thường là cái bảo trì bảo dưỡng nhỏ thì là nó sẽ là khoảng nhỏ hơn 25.000 giờ EOS là mình sẽ bảo trì bảo dưỡng nhỏ. 여기에서 중요한 점은 보증 기간, 하자 보증 기간이 끝나기 전에 모든 이런 문제점들을 발견해서 제조사, EPC사에 클레임을 할 수 있는 근거를 만들어 놓아야 합니다. Thì mình sẽ phải tìm trước cái thời kỳ hết cái thời kỳ bảo hành cũng như là thời kỳ đảm bảo của nhà sản xuất cũng như là của nhà thầu ạ. Thì mình sẽ phải tìm ra tất cả những cái lỗi nhỏ, sau đó thì mình sẽ phải list nó lại để làm bằng chứng ở sau này khi mà mình cần phải bảo trì bảo dưỡng về sau. 두 번째 정비는 2단계 정비 시기는 2만 5천에서 5만 EOH 사이고요. Và cái cấp bảo trì bảo dưỡng như lại trung bình ạ, thì sẽ khoảng từ 25.000 giờ cho đến 50.000 giờ EOS, giờ hoán đổi tương đương nhé. 3단계 정비는 5만에서 10,000시간 안에, 10,000 EOH 안에 이루어지게 됩니다. Còn cái đại tu là cái thời kỳ bảo dưỡng lớn ạ, thì là sẽ là từ 50.000 giờ cho đến 100.000 giờ EOS, từ giờ hoán đổi tương đương. 3단계 정비 개념이고요. 자, 요거를 표로 한번 그려보면 되겠습니다. Đây mình có thể nhìn theo cái bảng mà được vẽ trên slide này. 3단계 정비 개념인데 Nó sẽ có 3 thời kỳ ạ. 기계가 이제 가동을 시작해서 Bắt đầu được khởi động máy, bắt đầu sử dụng máy này. 보증 기간이 도달하기 전에 첫 번째 정비를 하게 되고요. 정비 점검. Trước khi mà kết hết thời kỳ bảo hành cũng như hết thời kỳ đảm bảo của máy móc ạ, thì mình sẽ phải là bảo trì bảo dưỡng thời kỳ đầu, bảo trì bảo dưỡng nhỏ. 각각 25,000 EOH와 5만 EOH를 기준으로 2단계, 3단계 점검이 이루어집니다. Nó sẽ tùy theo thời gian, giống như thầy vừa nói là sau 25.000 giờ đến tới 50.000 giờ, 100.000 giờ ấy. Thì mình sẽ phải tùy theo thời gian và mình sẽ có chu kỳ để bảo dưỡng cấp 2 và cấp 3. 각각의 기간은 첫 번째 점검은 2, 3일 정도를 잡고 Thường là thời gian để bảo dưỡng ấy, thì ví dụ như là thời kỳ nhỏ thì mình có thể bảo dưỡng trong khoảng 2 đến 3 ngày. 2단계 점검은 1주에서 4주. Thường bảo trì bảo dưỡng loại 2 là loại chung ấy, thì có thể mình mất từ 1 tuần cho đến 4 tuần, để thời gian là 1 tuần cho đến 4 tuần. 3단계 점검은 오버홀 기간 중 6주에서 8주간 이루어지게 됩니다. Thời kỳ bảo dưỡng cấp 3 là mình sẽ bảo dưỡng trong thời kỳ overhaul, thời kỳ đại tu nó sẽ mất khoảng 6 tuần cho đến 8 tuần. 그러면 이 오버홀 기간 중에 이루어지는 시험과 점검의 항목들에 대해서 말씀드리겠습니다. Thầy sẽ nói qua về trong cái thời kỳ overhaul của mình sẽ kiểm tra những cái hạng mục như thế nào. 각각의 카테고리별로 1번에서 16번까지 구분되어 있고요. Nó sẽ có số thứ tự từ 1 cho đến 16 ạ. 1번은 성능 테스트, Số 1 thì là test về công năng ạ. 2번은 외관 육안 검사, 육안. Thứ hai là kiểm tra về bằng trực quan, các kiểm tra bằng mắt thường ạ. 3번은 표면에 크랙이 있는가를 검사하는 과정. Thứ ba là mình sẽ kiểm tra bề mặt để xem là có bị nứt hoặc là bị gãy gì không. 4번은 울트라소닉, 초음파 검사. Và tiếp tục là số 4 là mình sẽ kiểm tra sóng siêu âm. 5번 비파대 검사. Và số 5 thì là sẽ là kiểm tra về chụp bức xạ. 6번 크랙의 길이와 깊이 검사.
chúng ta chữ sẽ. Tiếp tục số 6 là sẽ kiểm tra về chiều sâu hoặc là độ sâu của vết nứt ạ. 7번은 타이핑 테스트. 파이프. Bây giờ số 6 sẽ 7번 아니에요? 아, 7번. 그게 7번이네. 7번. số 7 sẽ là mình sẽ kiểm tra ống ạ. 8번은 진동 검사. Số 8 là kiểm tra độ rung ạ. 9번은 비틀림 변형 검사. Số 9 là kiểm tra về xem nó có bị biến dạng hay là bị lệch hay không ạ. 10번은 두께가 얇아지지 않는 두께 측정. Số 10 là kiểm tra xem là nó có bị mỏng đi không ạ. Kiểm tra độ dày của nó có bị thay đổi hay không ạ. 11번은 NDT. Số 11 NDT가 là 맞아요? kiểm tra NDT ạ. 12번은 재질 샘플 검사, 자재 재질 샘플 검사. Số 12 là mình sẽ thử nghiệm vật liệu bằng các cái mẫu thử. 13번은 응력, 피로도 검사. 응력, 피로도. Số 13 là sẽ kiểm tra độ mỏi của vật liệu. 14번은 누출, 리킹, 누수 검사. Số 14 là kiểm tra xem có bị hở hoặc là bị dò ở đâu không ạ. 15번은 보호 피막, 그러니까 코팅, 보호 피막 코팅 검사. Số 15 sẽ kiểm tra các vùng coating, kiểm tra các vỏ lớp bọc. 그리고 16번은 접지 검사, 접지, 얼팅. Sẽ số 16 là mình sẽ cùng kiểm tra hệ thống nối đất ạ. 이런 항목들에 대해서 품질 검사가 이루어집니다. Mình sẽ kiểm tra 16 hạng mục này liên quan đến việc là đảm bảo về chức năng của máy. 그리고 이 1, 2, 3단계의 검사는 전부 다 다큐멘테이션을 하고요. 문서 기록을 하고요. Và sau khi mình kiểm tra từ kể cả ba cái giai đoạn đó, ba cái cấp đó thì mình đều phải ghi lại và trong một cái báo cáo về kiểm tra cũng bảo trì bảo dưỡng ạ. 특별히 25,000시간 내에 이루어진 보증 기간 내에 디펙트 하자 사항은 EPC사에게 통보를 하게 됩니다. Đặc biệt là vào cái thời kỳ bảo dưỡng nhỏ, tức là thời kỳ mà trước 25.000 giờ EOS là mình sẽ phải viết một báo cáo về các cái lỗi cũng như là các cái sai sót ở trong quá trình vận hành máy móc ấy để mình báo và mình sẽ phải truyền lại cho bên nhà thầu. 이거는 이제 아까 1, 2, 3단계의 검사 순서가 있다고 했잖아요. Vừa nãy thì mình cũng có ghi là mình sẽ có thứ tự kiểm tra là từ 1, 2, 3, 4 đúng không ạ? 어떤 항목들에 대해서 1단계에서 할지, 2단계에서 할지, 3단계에서 할지를 기록한 표입니다. Cái phiếu này sẽ cho mình biết là những cái hạng mục nào sẽ kiểm tra ở giai đoạn nào, ví dụ hạng mục nào kiểm tra ở giai đoạn là 1 hay là giai đoạn 2 hay là giai đoạn 3, tức là giai đoạn đại tu, trung tu hay là kiểm tra nhỏ ấy. 글씨가 안 보여서 죄송한데 여기에 X라고 표시한 게 해야 될 부분입니다. Nên là nó hơi ngược lại với của Việt Nam là chữ X thì lại là cái mà mình cần phải kiểm tra, cái chữ O thì là không phải kiểm tra. 우리는 동양 사람이잖아요, 동양. Mình thì nó ngược lại với người châu Á của mình. 저거는 서양이잖아요, 만든 주체가. Còn bên này là do châu Âu họ làm. 우리는 무슨 표시를 할 때 맞으면 동그라미 아니면 X라고 하잖아요. Thì khi mình xem phiếu thì mình để ý là bình thường với châu Á thì là nếu mà phải làm thì là để số là chữ O đúng không ạ? Còn không thì là để chữ X. 근데 미국이나 서양 유럽 사람들은 체크를 X로 해요, 체크를. Còn ngược lại là người Mỹ hoặc là châu Âu thì họ sẽ đánh dấu ngược lại, tức là việc phải làm thì là để dấu X, còn không làm thì là để chữ O. 그래서 우리는
우리는 어떤 체크리스트 같은 거를 할 때 동그라미를 치거나 아니면 갈매기 V자 표시를 이렇게 치는데 이 사람들은 X라고 쳐요. 이렇게 X. Nên nó hơi ngược lại là ví dụ như châu Á mình thì hay để là cái gì làm mà đã làm rồi thì sẽ để là là chữ O hoặc là để cái tích đúng không ạ? Nhưng mà khi mình xem những cái checklist của châu Âu của Mỹ ấy, thì nó ngược lại thì mình sẽ phải để ý ạ. 그래서 우리의 상식하고 조금 다르게 이 X가 이렇게 체크 이렇게 보시면 돼요. Thì khi mình xem cái phiếu này thì mình chữ X thì chính là cái một cái dấu tích ấy, tức là mình phải làm cái hạng mục mình phải làm. 항목이 많으니까 뭐 제가 다 읽지는 않을 건데 Cái hạng mục này khá là nhiều thì thầy sẽ không đọc hết, mọi người có thể xem tham khảo. 예를 들면 Ví dụ nhé. 터빈 케이싱하고 베어링의 얼라이먼트는 언제 보냐? Thì mình sẽ phải xem là ví dụ như là cái vỏ cũng như là bearing thì sao? 얼라이먼트, 조정, 얼라이먼트, Với 조정, cả cái 맞춤, bearing của 맞춤. mình khi nào mình sẽ phải kiểm tra để xem là nó có bị lệch hay không. 그거는 메이저 오버홀에 보면 된다. Lúc đấy thì mình sẽ xem vào cái thời kỳ mà overhaul thời kỳ đại tu của mình ạ. 그리고 동그라미의 의미는 여기서 하라는 게 아니고 필요하면 하라는 의미입니다. 동그란 거예요. 동그라미의 의미는 필요하면 해라. Còn cái dấu tròn, cái dấu chữ O ấy thì nó cũng có nghĩa là nếu mà cần thì mình kiểm tra chứ không phải hoàn toàn là không cần kiểm tra. Nếu mà cần thiết thì vẫn cần phải kiểm tra. 그리고 옆으로 짝대기는 안 해도 된다는 거예요. Còn cái dấu gạch ngang ấy thì là hoàn toàn không cần phải kiểm tra. Tức là dấu X thì bắt buộc phải kiểm tra. Chữ O thì nếu cần thiết thì kiểm tra, không kiểm tra cũng được. Còn dấu gạch ngang ấy thì là hoàn toàn không cần phải kiểm tra. 예를 들면 베어링 하우징, 베어링의 껍데기, 베어링 하우징을 보는 게 항목이 있다면 Mình sẽ có cái hạng mục để kiểm tra cái vòng bi, cái housing của vòng bi. 1단계에선 필요하면 해라. 2단계에서는 반드시 해라. 3단계에서는 반드시 해라. 그런 뜻이에요. Nó sẽ là cần kiểm tra vòng 1, cấp 1 thì là không cần kiểm tra cũng được, hay là nhưng mà từ cấp 2 đến cấp 3 ấy là bắt buộc phải kiểm tra cái phần này. 혹시 이 부분에 대해서 좀 관심이 있으시면 이거를 나중에 한번 가지고 계신 정비 매뉴얼하고 비교해 보는 것도 좀 의미가 있습니다. Thì sau này mình có thể dùng tài liệu này tham khảo để so sánh với những cái list mà bảo trì bảo dưỡng của bên mình có. 그래서 유럽 쪽에서는 어떤 기준을 가지고 있는가 그런 거를 이제 보는 Mình có 거고 thể tham khảo ở châu Âu thì họ đang dùng cái tiêu chuẩn nào, cái hạng mục nào để khi mà mình bảo trì bảo dưỡng. 근데 대부분 다시 정정할게요. 모든 항목, 메이저 오버홀에는 모든 항목이 포함되어 있고 Nhưng mọi người có thể thấy là ở cái thời kỳ overhaul thì đại tu của mình thì tất cả hầu hết là tất cả các cái hạng mục đều đánh chữ ấy, tức là đều phải làm, đúng không ạ? 중간 점검에서는 뭐 한 반 정도 Khoảng cái giai đoạn 2 là trung tu ấy, thì là khoảng nửa các hạng mục là sẽ phải làm. 네, 그런 식으로 체크가 되어 있는 거를 보실 수가 Mọi 있습니다. người có thể tham khảo xem các cái hạng mục ở trên bảng này. 그 다음에 이 차트는 뭔가 하면 17가지의 주요 항목에 대해서 매트릭스를 만들어 놓은 건데요. Cái này là một cái bảng về 17 các cái hạng mục chính khi mà mình cần phải mình bảo trì bảo dưỡng. 아까하고 마찬가지로 X표는 하라는 거, Cái vừa rồi nó cũng giống như cái bảng vừa rồi ạ, là X thì là mình phải thực hiện. 동그라미는 필요하면 하라는 거, Cái chữ O thì là nếu mà cần thiết thì kiểm tra. 줄 그으면 하지 말라는 거. Và đây cũng thế ạ, cái dấu gạch ngang thì là không cần phải làm. 그래서 이거는 각각의 이상 증상을 17가지로 구분했습니다. 터빈의 17가지 이상 증상을 표로 만들었습니다. Cái 17 cái này là 17 cái hạng mục này là 17 hạng mục những cái tình trạng mà bất thường mà xảy ra trong quá trình
같은 항목이 이쪽으로도 있고요. 무슨 말인가 하면 예를 들어서 이상 증상이 생겼습니다. 바이브레이션 떨림이 생겼어요. Nó, mọi người sẽ nhìn thấy là chiều dọc cũng là từ 1 đến 17 đúng không ạ? Chiều ngang cũng là từ 1 đến 17. Thì mình sẽ so xuống dưới như thế này, ví dụ như là máy đang bị rung chẳng hạn. 이 고장의 원인이 뭔가를 찾기 위해서는 뭐를 살펴야 하냐는 건데요. 2번, 4번, 5번, 7번, 8번을 살펴라는 얘기예요. Thì ví dụ như mình chiếu sang là số 3 là đang bị rung đúng không ạ? Thì mình chiếu sang nhìn xem những cái chữ x ấy, là mình sẽ phải kiểm tra là số 3 bị rung là sẽ phải kiểm tra cái gì ạ? Đó. Ăn thôi. Số 3 bị rung thì mình sẽ phải kiểm tra ví dụ số 2 này, số 4, số 5. Đó. Những cái mục phải kiểm tra nếu mà xảy ra hiện tượng số 3 này. 아까 바이브레이션이라는 이상이 생겼으면 그거는 어떤 것들과 연관이 있을까라는 거를 보는 거예요. Đấy là ví dụ số 3 là bị rung chẳng hạn thì nó sẽ có liên quan đến những vấn đề nào, thì mọi người sẽ chiếu từ cái bảng này ra, nó có từ số 1 đến số 17 đó, thì mình sẽ nhìn thấy là chữ x ở cái chỗ nào thì nó sẽ có liên quan đến cái mục là liên quan đến cái hạng mục đấy ạ. 그러면 2, 3, 5, 6, 7, 8을 보라고 했는데 그게 뭐냐라고 찾는 거예요. 이제 원인을. Thì mình có thể tìm ra, thì ví dụ như số 7, số 8, số 9 là phải check ấy, thì mình sẽ check xuống phía dưới là số 7, 8, số 9 là cái gì. 예를 들면 2번은 케이싱이 미스얼라인, 뚜껑이 잘못 씌워져 있다. Ví dụ như là số 2 chẳng hạn là cái vỏ của nó bị lệch chẳng hạn. 5번은 베어링의 온도가 높다. Ví dụ như là nó có thể liên quan đến số 5 là nhiệt độ của cái phòng ghi ở cái bearing này bị nóng chẳng hạn. 실림이 터져서 누유가 생기고 있다. Hoặc là có thể là cái phốt, cái sealing nó bị vỡ hoặc bị hỏng. 이런 원인들을 찾아가는 종합 문제 진단표입니다. Nó là cái phiếu để kiểm tra hiện trạng cũng là tìm ra nguyên nhân của các cái vấn đề xảy ra. Thì mọi người bảo nó có 17 cái nguyên nhân chính, thì mọi người để chiếu hàng dọc và hàng ngang với nhau như thế này. Cứ chữ x ở chỗ nào thì mình sẽ kiểm tra cái hạng mục đấy trong 17 hạng mục này. Nó sẽ từng hạng mục vấn đề liên quan đến nhau. 그래서 플랜트에서 어떤 이상이 생기고 지금 터빈에 한해서 Đây là tua bin nhé. Đây là những cái hạng mục để cho tua bin đã. 터빈에 어떤 문제가 생겼을 때 그 원인이 뭔가를 찾아갈 수 있게 만들어주는 진단 매트릭스입니다. Nó là cái phiếu xác nhận những cái nguyên nhân của các cái vấn đề chính có thể xảy ra trong tua bin ạ. Thì mình có thể dùng cái phiếu này để tham khảo. 아마 요거는 아마 출력을 해서 이렇게 한쪽에 붙여놔도 좀 유용하게 쓰이실 수 있을 거예요. Nếu mà cần thì mình có thể ví dụ trong lúc vào mình có thể in ra và mình sẽ check để biết được là nguyên nhân. 자, 그러면은 어제 다른 질문 주신 것 중에 하나가 이제 VGB 기준의 온도 조건에 대해서 말씀드리겠습니다. Thì bây giờ mình sẽ nói đến việc là nhiệt độ của bearing liên quan đến thuộc tiêu chuẩn của VCB ạ. VGB는 등급별로 정상, 관찰, 위험, 조치 이렇게 등급을 구분한다고 했잖아요. Như thầy vừa nói là VCB thì nó sẽ chia là ví dụ như là bình thường này, xong rồi cần phải chú ý này, rồi báo động, rồi nguy hiểm. 베어링, 그러니까 예를 들면 80도보다 낮으면 정상이다. 이거는 정상 운전, 정상적으로 급유가 이루어지고 있다고 진단을 합니다. Rồi ví dụ như là nếu mà nhiệt độ dưới 80 độ thì là mình vận hành bình thường được. 80도에서 90도가 되면은 아직은 괜찮다. 하지만 모니터링을 해야 된다. 그리고 장기적으로 지속이 되어서는 안 된다라고 진단을 합니다. Ví dụ như là nhiệt độ từ 80 đến 90 độ chẳng hạn thì nó vẫn có thể hoạt động được, nhưng mình cần phải lúc nào mình phải giám sát và không được để tình trạng này trong thời gian dài. 90에서 100도까지 올라가면 경고입니다. Từ 90 đến 100 độ thì là báo động.
경고는 마찰이 심해지고 있다. 진단과 조치가 필요하다는 의미입니다. thì nó sẽ là cái độ ma sát của nó cao và mình sẽ cần phải tìm ra nguyên nhân. 100도가 넘어간다는 것은 알람, 위험 신호입니다. 위험 신호. Thì lúc trên 100 độ là tình trạng báo động nguy hiểm. 사고가 발생할 가능성이 높습니다. Thì có thể trên 100 độ sẽ là tình trạng mà có thể xảy ra hỏng hóc cũng như là nguy hiểm cao. 로드를 줄이거나 셧다운을 검토해야 됩니다. Thì lúc này mình sẽ phải giảm tải hoặc là mình sẽ phải tắt. Chị ơi, giờ chị bảo cái quay lại cho chỗ này hỏi chúng em là cái tiêu chuẩn này sẽ áp dụng cho tất cả các văn bản, tất cả các file bearing này. 이거는 모든 베어링에 적용되는 기준이에요. 아니면 터빈에만. 터빈이요. cái này chỉ là bearing cho turbine thôi. 지금 이 주제가 VGB의 터빈 메인티넌스 가이드예요. Tại vì những cái tiêu chuẩn hôm nay thầy đưa thì toàn bộ là tiêu chuẩn dành cho turbine thôi của PCB nhé. Cái tiêu chuẩn cho cái bài này toàn bộ là của turbine. 그리고 쿨다운 온도에 대해서는 그냥 쭉 읽어주세요. 터닝 기어 200도, 로터 200도, 베어링 메탈 80도 쭉 읽어주세요. Với cả nhiệt độ cool down, nhiệt độ khi mà giảm ấy, nhiệt làm nguội á, ví dụ như là con kia của nó sẽ phải nhỏ hơn 200 này. Sau roto hoặc là cái casing, cái vỏ thì nó sẽ cũng phải nhỏ hơn 200 độ. Rồi bearing của mình phải nhỏ hơn 80 độ. 아까 여기 80도는 앞에, 여기 80도 매칭이 되는 거고요. Đó, thì mọi người có thể nhìn thấy là cái nhỏ hơn 80 độ, cái nhiệt độ cool down của nó sẽ đúng khớp với cái bảng vừa rồi, là cái bảng đằng trước là nhỏ hơn 80 độ là bình thường nhá. 지금 우리 과목의 주제가 터빈이니까 VGB의 터빈을 지금 우리가 얘기하고 있는데 터빈 말고도 각 항목 컴포넌트에 대해서 이런 관리 가이드가 다 있어요. PCB 안에 다 있다. 아니 따로 있다. 여러 다시 얘기할게요. 우리는 터빈이 주제니까 VGB의 터빈 메인티넌스 매뉴얼을 지금 설명드리고 있는 건데 터빈이 아닌 다른 기기에 대해서도 이런 매뉴얼들이 다 있습니다. Tại vì hôm nay là cái bài về turbine của mình thì là mình đang dùng cái tiêu chuẩn về turbine thôi của PCB. Còn những cái thiết bị khác thì tất cả các thiết bị nào cũng sẽ có một cái bảng tiêu chuẩn cũng như là cái bảng liên quan đến bảo trì bảo dưỡng liên quan cái thiết bị đó. 그래서 이 VGB라는 데다가 기업 회원으로 가입을 하면은 한 건당 350불 정도의 저기 구매를 할 수가 있어요. Cái hiệp hội mà thầy có ghi trên bảng ấy thì nếu mà đăng ký thành viên của nó, cái cả nhà máy của mình có thể đăng ký thành viên một lần thôi, một năm nó sẽ khoảng 350 đô, thì nó sẽ có tất cả những cái hướng dẫn liên quan đến toàn bộ máy móc của trong một nhà máy phát điện để mà mình lấy được cái tài liệu ở trên cái trang của hiệp hội này. 기계별로도 있지만 증상별 그러니까 어떻게 얘기할까? 기계별로도 있지만 운영 요소별로도 있어요. 컴포넌트별로. Nó cũng có cả tiêu chuẩn dành cho từng máy, tiêu chuẩn trong cái từng tình trạng vận hành là đều sẽ có. Những cái tài liệu này thì có thể mình sẽ phải đăng ký thành viên ở trên cái hiệp hội kia cơ thì mình mới lấy được. 예를 들면 진동이라고 하면은 진동에 대한 모니터링과 평가. 다시 한번 다시요. 진동이라고 하면 진동을 전문적으로 다루는 회전 기기의 진동 진단 평가라는 도구 있고요. Nó cũng sẽ có những cái công cụ để xác định cũng như là kiểm tra liên quan đến là dung chẳng hạn, ví dụ như là VCB S002 này, VCB R002 là những cái liên quan đến việc là mình giám sát cũng như là mình kiểm tra nội dung của máy. 그리고 운영의 이상치의 한계에 대해서는 경험에 근거한 운영 한도 가이드가 있습니다. Cũng có một cái hướng dẫn về hạn mức của việc vận hành liên quan đến vận hành thông qua những cái kinh nghiệm trước đó thì nó cũng sẽ có một cái bảng hướng dẫn.
예, 여기까지 VG 소개드렸고요. 그리고 이제 RCM과 CBM은 아까 먼저 설명을 드렸고 다시 이제 원래 교재로 돌아가겠습니다. Thì thầy cái tài liệu thêm thì thầy đã xong rồi liên quan trong nghiệp về VCD rồi, thì thầy sẽ quay lại cái tài liệu trong sách mà hôm qua mình đang học ạ. 아까는 5분 늦게 끝나고 지금은 5분 빠른데 10분 쉬고 마지막 시간 하겠습니다. Thầy bảo là bởi vì tiết trước là mình học quá 5 phút nên thế này thì nghỉ sớm thêm 5 phút thì cho thầy nghỉ 5 phút rồi mình